quê hương đất nước. Đã lâu rồi không biết có phải có sự giao duyên hay không, nhưng mùa xuân được xem là mùa của hội tòng quân, mùa của bao lớp thanh niên nô nức lên đường tòng quân, nhập ngũ bảo vệ Tổ quốc. Cảm nhận được tinh thần tình yêu quê hương đất nước của bao lớp trẻ, tác giả Ngô Thanh Bình đã cho ra đời bài thơ Một sáng tòng quân để gửi đến các bạn trẻ như một lời tri ân nghĩa tình son sắc. Sáng mùa xuân sắc trời trong biên, ánh bình minh chín đỏ son. Tiếng chim kêu hòa lẫn tiếng nhạc rung cùng hòa khúc hòa âm tiên bước. Lặng mà nghe khúc nhạc tòng quân, loa vang vang vọng giữa ngày xuân. Cờ hoa rực rỡ bay trong gió, thúc giục thanh niên trước cờ đảng quốc kỳ thắm đỏ, máu hùng anh dòng dạc âm vang. Một lòng vì nước vì dân, nối gót cha ông rằng chốn biên cương không khuất chi trời. Dẫu gian nan hiểm trở trong gai, xin quyết chi hết lòng vì đời đời nhớ tấm lòng trung. Vì nước vì dân thi tiếp sức, truyền thống Việt Nam không quất chi.
vì dân thi tiếp bước truyền thống Việt Nam mãi hào hùng.